Cô chào tất cả các em, chào mừng các em đến một khóa học mới. Đó là khóa học chuẩn bị cho bài thi TOEIC, đặc biệt là cái kỹ năng nghe, the preparation course for TOEIC listening. Và trong khóa học này thì cô Mai Phương sẽ hướng dẫn cho chúng ta cái cách để có thể học từ vựng một cách hiệu quả, cũng như là cô sẽ giúp các em làm quen với dạng thức của bài thi TOEIC, đặc biệt là phần thi nghe TOEIC listening. Khóa học rất hiệu quả đối với chúng ta, đặc biệt là những bạn mà có thể nói là chưa học TOEIC bao giờ, cũng như là cái vốn tiếng Anh của chúng ta còn yếu và các em muốn bắt đầu vào học TOEIC mà không biết bắt đầu từ đâu thì khóa học này sẽ là khóa học cần thiết cho chúng ta. Và các em lưu ý, cái điểm mấu chốt để chúng ta có thể có được một cái điểm số cao ở bài thi TOEIC đó chính là từ mới. Sau này khi các em vào học TOEIC cùng với cô Mai Phương thì các em sẽ nhận ra điều này một cách rất là rõ ràng. Và để đạt được điểm số cao ở TOEIC thì các em cần bao nhiêu từ mới đây? Ví dụ nhé, nếu như các em cần khoảng 450 điểm, đây là mức điểm đầu ra của các trường đại học, và hoặc là điểm ở trường đại học đấy và các em có 450 điểm TOEIC thì thường là các trường đại học ví dụ như ngoại thương hay là một số trường thì sẽ yêu cầu mức điểm là ở kỳ thứ nhất nếu như các em có 600 hay là các em có khoảng 609 tùy theo từng mức thì các em sẽ được thực hiện môn tiếng Anh ở kỳ học đầu tiên của trường đại học, hoặc là chuẩn đầu ra của xây dựng bách khoa vân là 450 điểm TOEIC chẳng hạn. Thế thì nó sẽ có những cái target đối với bài thi TOEIC là với kỳ thi mà rất là cần thiết của chúng ta. Thì ví dụ như ở cái mức điểm là TOEIC 450 điểm thì các em sẽ cần phải học khoảng tầm từ 2.000 cho đến 3.000 từ mới, được chưa? Mà là những cái từ mới gọi là những từ mới chuyên sâu, chuyên biệt cho bài thi TOEIC, chứ không phải là cái từ mới thông dụng, nó không phải là general vocabulary, mà nó là cái từ mới cho bài thi TOEIC, nó rất là chuyên biệt. Và nếu như các em muốn đạt khoảng tầm từ 600 đến 700 điểm thì các em sẽ cần phải có khoảng tầm 6.000 cho đến 8.000 từ. Đó. Và cứ lên dần. Ví dụ như các em muốn đạt max điểm, ví dụ như cô Mai Phương là 990 đến 90 điểm thì chúng ta sẽ cần phải lên đến lượng từ vựng lên đến tầm 12.000 từ. Rất là nhiều. Mà nó lại là cái từ mới chuyên biệt cho tiếng Anh thương mại. Và thi TOEIC của chúng ta là bài thi chuyên về tiếng Anh thương mại. Và nó sẽ là những cái từ mới khá là chuyên biệt. Thì các em lưu ý nhé. Vậy thì khi mà bắt đầu vào học thì các em phải xác định ngay từ đầu đó là chúng ta sẽ phải ôn rất là nhiều từ mới. Cả phần thi nghe ở đây là nghe thôi, nhưng mà còn có phần đọc nữa thì cũng có một cái lượng từ mới rất là quan trọng. Ok, và trong khóa học này thì với mỗi một cái bài học các em có thể để ý ở đây đó là cô sẽ giúp chúng ta làm quen với cái format của bài thi TOEIC, và đồng thời là cô sẽ cung cấp cho chúng ta từ mới, rất là nhiều những cái từ mới, từ vựng để chúng ta có thể sử dụng trong các cái bài thi này. Và các em có thể là học và các em sẽ làm quen luôn với bài thi TOEIC thật. Thì xem nào, một khóa học rất là sát thực nhé, rất là sát thực với những người chuẩn bị vào học TOEIC này. Về cái mức độ khó thì đây là mức độ khó của cái khóa học dành cho người mới bắt đầu. Đây là cô cũng chọn những cái nội dung mà tương đối là đơn giản để các em dễ theo học. Đó, và với mỗi một cái bài học trong khóa này thì chúng ta sẽ tiếp cận với khoảng tầm độ 50 từ. 50 từ, nghe cũng nhiều phết nhỉ, 50 từ. Thế nhưng mà nếu như các em không học được 50 từ này thì là các em sẽ cảm thấy rất là khó khăn khi mà học TOEIC đấy. Bởi vì với TOEIC yêu cầu cực kỳ nhiều từ mới, cứ càng học càng giỏi từ mới thì điểm TOEIC càng cao, được chưa nào? Thì với cái khóa học này mỗi bài 50 từ, và nếu như khóa học này the preparation course for TOEIC listening chúng ta có khoảng độ 10 bài ấy, thì chúng ta sẽ có dốc vốn là gì? 500 từ, đúng không ạ? 500 từ. 500 từ này là đủ để các em có thể tự tin vào cái khóa học chính của mình về TOEIC mà không có bất kỳ khó khăn nào. Với cô hy vọng rằng là các em sẽ tận dụng thật tốt cái khóa học này, là khóa học chuẩn bị cho phần thi nghe của TOEIC với hướng dẫn của cô Mai Phương. Okay. Bây giờ mình sẽ bắt đầu ngay vào bài học đầu tiên của chúng ta nhé. Unit 1. Và đây là một bức tranh. Ở cái bài thi nghe của TOEIC thì cái phần part 1 là cái phần thi đầu tiên của chúng ta thì chúng ta sẽ có 10 câu mô tả tranh, picture description. Những cái câu mô tả tranh này sẽ có những chủ đề liên quan đến tiếng Anh thương mại, ví dụ như có thể là văn phòng, có thể như là đường phố, hay là ví dụ như là cơ quan, ví dụ như là những cái người tham gia vào cái hội thảo, hay là buổi họp, hay là hai người gọi là nói chuyện với nhau, vân vân. Đó là những cái chủ đề tiếng Anh thương mại, được chưa? Và nhiệm vụ chúng ta đó là khi chúng ta có những bức tranh như này, chúng ta sẽ phải nghe 4 đáp án A, B, C, D
miêu tả cái bức tranh này và xem là cái đáp án nào miêu tả đúng nhất cái bức tranh đấy thì chúng ta quay. Và chúng ta sẽ học theo chủ đề từ cái bài hôm nay của chúng ta. Cô sẽ hướng dẫn chúng ta bài nghe TOEIC listening part 1 và về chủ đề office, về văn phòng. Ok, và bây giờ mình sẽ vào cái mục nhỏ đầu tiên của office, đó là máy tính, computer. Và đây là một cái chủ đề có thể nói là chúng ta rất hay thi trong phần TOEIC part 1. Cứ trung bình 2 bài thi thì chúng ta sẽ lại gặp một bài về chủ đề computer, là chủ đề máy tính. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng thử xem nhé. Ở đây cô có một cái bức tranh. Em để ý bức tranh này nhé, là có những người đang ngồi trước phía đây màn hình máy tính, đúng chưa ạ? Màn hình máy tính có thể là có keyboard tức là bàn phím đây, rồi có thể có chuột. Chúng ta sẽ cùng thử xem là một cái bức tranh như thế này thì đáp án đúng ạ có thể là những đáp án gì. Để ý nhé. Ví dụ possible answers, câu trả lời thường có thể có của chúng ta là ví dụ the monitor is turned on. The monitor, cái monitor của mình có nghĩa là cái màn hình máy tính. Đây là từ mới đầu tiên mà các em phải biết. Cái từ turn on này là bật ạ, là bật. Đúng chưa? Và các em để ý đây là mình nhìn mình thấy là màn hình vẫn đang bật, mọi người đang làm việc trên màn hình máy tính đang bật. Nhưng cái này, câu này là một đáp án chính xác đối với bức tranh này. Nếu như các em đi thi nghe và các em nghe thấy câu này thì các em thích là các em đúng. Thì câu này miêu tả chính xác bức tranh. Đúng không? The monitor is turned on. Ok nhá? Monitor is turned on. Câu thứ hai, people are working on computers. Mọi người đang làm việc, work là làm việc trên máy vi tính. Câu này cũng là một đáp án gì chính xác với bức tranh này. They are sitting at the table. Họ đang ngồi, đúng không? Ngồi ở bàn. Đúng là họ đang ngồi ở bàn đúng không ạ? Chính xác, đúng không ạ? Và they are staring at the screens. Ở đây cô có động từ stare. Động từ này á thì nó nguyên gốc của nó có chữ e ở cuối. Khi các em chuyển sang câu minh thì nó sẽ là bỏ e thêm minh, nên là chúng ta có they are staring. Họ đang nhìn chằm chằm. Cái stare đi với giới tự ất, stare at, nhìn chằm chằm vào cái gì? Thì chúng ta có từ screen. Cái screen khác gì với monitor? Thì thường monitor nó là cả cái cục màn hình máy tính như này. Còn cái screen thì nó chỉ chuẩn là cái màn thôi. Bây giờ nó là cái màn thôi. Thế nên là họ nhìn chằm chằm vào cái màn. Ok chưa? Còn cái monitor là cả cái cục cái máy này thì nó bật, thì cũng là chính xác. Ở đây chúng ta có 4 đáp án miêu tả chính xác đối với bức tranh này. Và vừa rồi cô dịch nghĩa chúng ta. Bây giờ cô mời các em nghe, luyện nghe mà, luyện nghe. Em luyện nghe xem là người ta đọc những cái câu này lên như thế nào. Và các em có thể nghe lại, bật đi bật lại một vài lần. Và sau khi các em nghe xuôi tai rồi thì cô yêu cầu các em là các em sẽ đọc to lại theo băng để các em nhớ từ mới. Đấy là cách học trong cái khóa học này. Cô yêu cầu thực hiện như vậy. Ok, các bắt đầu nghe nhé. The monitor is turned on. People are working on computers. They are sitting at the table. They are staring at the screens. Ok. Và chúng ta sẽ có thêm một số những cái đáp án trả lời sai. Đây là bài thi nghe part 1 của TOEIC. Ok chưa? Và vừa rồi các em được nghe những cái đáp án mà có thể là cái đáp án chính xác. Và nếu như các em nghe đáp án như hai đáp án này thì nó sẽ là đáp án sai và các em không được chọn. Ví dụ, the computer is disconnect. Tức là máy tính thì là không được ngắt ấy, tức là máy tính bị ngắt kết nối. Hoặc máy tính này nó không được nối, không được có thể là không kết nối với lại điện này này, và nó không bật lên. Cái này nó sẽ trái nghĩa với cái turn on lúc nãy. Được chưa? Và câu thứ hai đó là she is wiping off the screen. Tức là cô ấy đang lau chùi. Cái động từ wipe này của mình cũng kết thúc bằng e. Và chúng ta thêm x, chúng ta bỏ e thêm x. She is wiping off the screen, tức là cô ấy đang lau cái màn hình. Ok chưa? Thì em để ý nhé. Câu này máy tính có bật không ạ? Có bật. Nên là nếu mà nó là máy tính ngắt thì sai. Đúng chưa? Và câu thứ hai, cô ấy đang lau màn hình. Cô ấy đang lau màn hình không ạ? Không, họ đang ngồi ở bàn, hay là họ đang làm việc, hay là họ đang nhìn vào màn hình. Màn hình thì đang bật. Đấy là những đáp án chính xác đối với bức tranh này. Còn nếu như mà rơi vào hai đáp án này sẽ là đáp án sai. Đúng chưa? Đúng chưa? Và trong quá trình học mà nếu như có những cái từ nào mà các em không biết nghĩa và cô Mai Phương đã giải thích rồi thì các em sẽ nốt ghi lại cho cô một quyển sổ từ mới của chúng ta học dần nhé. Trong tiết học ngày hôm nay các em cần phải lưu ý là chúng ta sẽ có khoảng tập luận 50 từ mới đấy. Chúng ta hãy kiếm cho cô một cuốn sổ và
ghi chép lại những từ mới này. Cô đảm bảo rằng là cái việc ghi chép từ mới vào sổ của các em trong khóa học này cũng như là xuyên suốt khóa TOEIC sẽ giúp các em đạt điểm số cực kỳ cao. Tin cô đi, mà cô rất nhiều tên. Thấy chưa? Cô nói là chỉ có chuẩn thôi, và nếu như các em học TOEIC cần phải chuẩn bị một cái vốn từ vựng cực kỳ nhiều luôn. Và đây sẽ là những bài đầu tiên. Vừa rồi các em có nghe được những cái câu này không ạ? Sau khi mình học từ mới xong mình nghe thì các em cảm giác là nghe dễ dàng hơn rất là nhiều, có đúng không? Mình học hết nghĩa rồi, bây giờ các em nghe, bây giờ các em có thể nghe lại một lần nữa những cái đáp án trả lời chính xác đối với cái chương trình này, và các em có thể thấy là mình bắt đầu nghe được tiếng Anh khi mà mình hiểu hết nghĩa nó cũng như là mình biết cách phát âm các từ. Ok nhá. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng tiếp tục đến với một số những cái cụm từ thường gặp, usual phrases, đối với cái chủ đề số 1 của mình đó là computer. Và ở đây cũng có một số những từ và chúng ta sẽ cùng tăng lên cho các em nghe này. Thì đầu tiên đó là using the computer, use là sử dụng cái gì. Thứ hai là typing on the keyboard, tức là đánh máy, the type là đánh máy. Và keyboard của mình ở đây tức là cái bàn phím nhá. Typing a document tức là đánh máy một cái tài liệu ở đấy. Thì tức là trong tranh nó phải có tài liệu. Nếu trong tranh không có tài liệu thì mình sẽ không thể chọn được đáp án typing a document. Tiếp theo là being seated at the computer, tức là ngồi tại cái bàn của máy tính. Being seated at the computer, ngồi tại cái bàn của máy tính. Được chưa? Cái being seated này nó sẽ khác với động từ sitting. Động từ sitting lúc nãy của chúng ta, đây, động từ sitting này này, cái sitting là ngồi một cách chủ động hơn. Còn nếu mà các em nhìn thấy being seated này, thì cái being seated này thường là mang chất là đặt ngồi, nghĩa là tức là phải ngồi ở một cái vị trí cố định nào đấy. Cô nói giải thích một cách rõ hơn. Ví dụ như này, các em ngồi ở nhà thì các em chỉ cần nói là ví dụ như là I am sitting at the table, tôi đang ngồi với bạn, đúng không ạ? Nhưng ví dụ như em ngồi ở cinema là gì ạ? Cinema là đặt chiếu phim. Hoặc ví dụ như các em ngồi trên máy bay, on a plane, thì các em không thể nào mà bạn đâu ngồi đấy được, và các em phải được đặt ngồi, tức là đặt ngồi vào đúng cái vị trí nào đó. Ở trong rạp chiếu phim thì phải mua vé có chỗ ngồi đúng chỗ đấy, đúng không ạ? Ở trên máy bay thế same, đúng không ạ? Thì trong trường hợp đấy thì chúng ta nên dùng being seated, được chưa? Trường hợp ngồi trong máy vi tính này, người ta có thể dùng sitting hoặc seated cũng được, vì người ta chẳng có quan tâm nhiều lắm đến chuyện là bạn ngồi thoải mái, tự do thoải mái hay là bạn phải ngồi. Tôi chẳng qua là đây mình nhìn thấy từ này thì cô phân tích luôn chúng ta sự khác biệt của hai từ. Ok nhá. Looking at the computer, nhìn vào màn hình. Người ta có thể dùng từ looking at, người ta có thể dùng cái từ nhìn chằm chằm. Đây có từ gì các em? Từ gì ạ? Từ staring, đúng chưa? Chuẩn nhá. Tiếp theo, the monitor is like, là cái màn hình thì nó trống trơn, không có gì cả. Ok nhá. Ở đây có một số từ mới, ví dụ turn on, mình bật điện này. The stare at là nhìn chằm chằm, nhưng cô đã nói từ stare này của chúng ta thì có e ở cuối. Khi các em thêm x thì các em sẽ bỏ e và các em thêm x vào. Các câu hỏi thì cho các em là tại sao ở đây người ta dùng rất nhiều các cái verb ích, sao không dùng một từ rồi? Sao lại đang dùng verb ích? Đối với các hành động, tại sao chỗ này là people are working và tại sao lại là they are sitting? Tại sao lại là they are staring? Hầu như là các thể hiện tiếp diễn ở đây. Tại sao lại như vậy các em? Nó là như thế này. Bài ghi số ở đây, TOEIC part 1, phần nghe sẽ yêu cầu các em đó là nghe tranh, xem là cái bức tranh này nó miêu tả một người đang làm gì. Và các em sẽ phải nghe một cái đáp án mà nó miêu tả chính xác là họ đang làm gì, hay là bức tranh có một cái gì và miêu tả chính xác cái chi tiết của bức tranh đó. Ok. Vì những người này họ đang làm việc ở máy vi tính thì đương nhiên phải dùng hiện tiếp diễn để miêu tả hành động đang diễn ra. Đấy lý do tại sao hầu hết các động từ mà cô hướng dẫn các em trong bài số 1 này liên quan đến part 1 thì hầu như sẽ là verb ing. Đối với các hành động trong bức tranh đều là họ đang làm gì hết, hầu như đều là verb ing. Ok, chẳng working, sitting, staring, đúng chưa? Nhá, driving. Và đây chúng ta có một loạt các cái động từ verb ing. Ok nhá, để các hiểu vấn đề chưa? Rồi, be disconnected là bị ngắt kết nối, được nhá. Và tiếp theo chúng ta có động từ wipe off là lau chùi. Tiếp theo chúng ta có động từ type là đánh máy, và đây chính là keyboard, là mình đánh máy trên màn hình. Và be blank là trống trơn. Ok chưa? Rồi nhá, trước khi chuyển đến chủ đề thứ hai thì cô mời các em quay lại các usual phrases và nghe giúp cô lại những cái từ mới ở trong cái cụm từ tập này. Using the computer. Using the computer.
Typing on a keyboard. Typing on a keyboard. Typing a document. Typing a document. Being seated at the computer. Being seated at the computer. Looking at the monitor. Looking at the monitor. The monitor is blank. The monitor is blank. Using the computer. Using the computer. Typing on a keyboard. Typing on a keyboard. Typing a document. Typing a document. Being seated at the computer. Being seated at the computer. Looking at the monitor. Looking at the monitor. The monitor is blank. The monitor is blank. Chủ đề thứ hai trong bài Office thì cô muốn các em làm quen với cái chủ đề cũng cực kỳ hay thi cho bài thi TOEIC, đó là chủ đề về các cái buổi gặp mặt, các buổi meeting, với những bài phát biểu speech và những bài thuyết trình presentation. Đây là những chủ đề cực kỳ thường gặp TOEIC. Tại sao? Tại vì TOEIC là một bài thi tiếng Anh thương mại với những chủ đề xoay quanh cuộc sống của một người đi làm. Ok, tóm tắt là như vậy. Thì với cuộc sống của người đi làm thì văn phòng, office là một cái gọi là gắn liền với người đi làm. Và trong office thì những cái meeting, những cái speech, những cái presentation nó là những cái gì đó quá là thông thường. Nếu như các em học TOEIC thì các em sẽ có kiến thức rất là tốt để sau này đi làm. Và chính là vì cái yếu tố cốt lõi này cho nên là TOEIC trở thành cái bài thi có thể nói là cực kỳ thông dụng đối với sinh viên ở các trường đại học. Khi mà mình muốn là sau này ra trường mình đi làm được ấy, thì là mình sẽ học TOEIC. Và thứ hai là các công ty họ cũng yêu cầu sinh viên là phải có TOEIC ra trường để đi làm. Có TOEIC thì tức là đã làm quen được với những cái từ vựng, những cái kỹ năng nghe hay đọc những cái chủ đề thường gặp trong đời sống của một người đi làm rồi. Thì đó là lý do tại sao TOEIC rất là phổ biến. Ok chưa? Các em cũng hiểu rồi đúng không? Cũng sẽ thích để chúng ta biết được. Ok, và bây giờ mình sẽ đến cái chủ đề meeting, speech và presentation. Một bức tranh như thế này đúng không nào? Và các em thử nghe giúp cô xem. Chúng ta có 4 đáp án. Các em thử nghe nhé. Đáp án đầu tiên, the man is dressed formally. Câu này đúng với bức tranh này, được chưa? Tức là người đàn ông thì ăn mặc làm sao đẹp? Formal. Cái từ formal của mình á, có nghĩa là một cách trang trọng. The man is dressed formally. Người đàn ông ăn mặc rất là lịch sự, rất là trang trọng, đúng không? Đây này, người đàn ông mặc như thế này gọi là formally này em nhá. Câu thứ hai, he is presenting something. Tức là người ta đang thuyết trình cái gì đấy với động từ present và thuyết trình. Ok chưa? Câu thứ ba, he is standing at the podium. Ở đây có một từ mới. Có nghĩa là các em biết từ stand rồi, đúng không? Có nghĩa là đứng. Và tại sao lại là is standing là cái tiếp diễn thì các em cũng biết rồi, đúng không? Chỉ cái hành động làm thế gian. He is standing at the podium. Podium nó là cái này các em này. Cái podium này. Khi mà một người thuyết trình thì họ sẽ đứng ở trên cái bục đó gọi là podium. Ok? Và thứ tư đó là he is addressing the audience. Ở đây chúng ta có một cái động từ. Một cái động từ rất là quan trọng. Ở đây đó là động từ address. Em để ý nhé. Động từ này. Động từ address. Động từ address này của chúng ta thì ban đầu nhiều em hay nghĩ đến cái từ address địa chỉ. Nhưng mà những người học TOEIC thì khi mà hỏi là address nghĩa là gì thì 100% những người đã học TOEIC không bao giờ nói cái là địa chỉ, mà sẽ nói là thuyết trình. Address the audience tức là đang thuyết trình cho khán giả. Ok chưa? Với bức tranh này thì thật ra là nó cũng chưa được chính xác lắm cái ý thứ tư này đâu, vì chúng ta chưa có audience ở phía dưới. Biết đâu là người ta không có audience thì sao, đúng không? Cái đáp án này là chưa chính xác lắm đâu nhá. Thế nhưng mà những đáp án còn lại thì rất chính xác. Người đâu phải ăn mặc khá là trang trọng, rất là tử tế, đúng không? Ông ấy có vẻ như là đang thuyết trình cái gì đấy. Đó. Và cái thứ ba đó là ông ấy đang đứng ở một cái bục để cho người thuyết trình. Ở đây thì những đáp án chính xác. Cô mời các em nghe 4 đáp án này. Nghe chuẩn nhé, nghe xem có đúng chuẩn như thế không. The man is dressed formally. He is presenting something. He is standing at the podium. He is addressing the audience. Ok, và bây giờ sẽ là một số đáp án sai. Nếu như các em nghe thấy những đáp án như thế này là sai này. Với bức tranh này mà nói rằng là the participants are entering the conference hall. Tức là những cái người tham gia participants là người tham gia.
The participants are entering the conference hall. Là những người tham gia đang đi vào cái hội trường của buổi hội thảo. Chúng ta có cái conference là hội thảo và hall là hội trường. Thì ở đây em thấy bức tranh này làm gì có participants? Có đúng không ạ? Làm gì có participants? Đúng chưa? Nên nếu như mình nghe thấy participant mà lại còn đang entering conference hall thì đáp án đó là đáp án sai. Ok chưa? Và đáp án thứ hai có thể mình nghe thấy câu như này: People are registering for the workshop. Tức là mọi người đang đăng ký cho cái buổi hội thảo. Hội thảo có rất nhiều từ có thể sử dụng được. Các em có thể dùng conference, các em có thể dùng seminar, và các em có thể dùng workshop, được chưa? Nhưng mà cả hai cái câu này đều có chung một cái lỗi, đó là chỉ cái người mà không có trong tranh. Đó là người participant, người tham gia, cũng như là những người đang đăng ký cho cái hội thảo. Register là đăng ký, đúng không? Và workshop là hội thảo. Những người mọi người đang đăng ký hội thảo, làm gì có thế ai? Không có cái ông này đang ăn mặc chỉnh tề đứng ở podium và đang thuyết trình cái gì đấy thôi, đúng không ạ? Thế thôi, không thấy participants. Vậy nếu mình nghe thấy những cái thông tin mà nó không có trong bức tranh thì đó sẽ là đáp án sai. Ok. Và bây giờ thì cùng mời các em tiếp tục nghe cho cô những cái usual phrases, những cái cụm thường gặp đối với nội dung này. Đầu tiên đó là be gathered for a meeting, tức là tụ tập và tập trung. Together mình là tụ tập và tập trung trong cái buổi họp. Standing at the podium, mình học lại từ podium là gì đấy ạ? Là cái bục dành cho người thuyết trình, đúng không ạ? Người thuyết trình anh có thể dùng từ presenter. Facing the front of the room, cái này cũng là một cái hành động có thể đúng với bức tranh. Khi mà những người thuyết trình ấy, thì có thể là họ sẽ phải đối diện với lại cái mặt trước của một cái phòng. Speaking into the microphone, các bạn đang nói vào cái mic, đây là mic đúng không ạ? Speaking into the microphone. Tiếp theo đó là using the overhead projector. Thì cái overhead projector này có nghĩa là máy chiếu. Overhead là cao quá đầu, thường máy chiếu sẽ là cao quá ở trên đầu, đúng không? Khi mà cô dùng ở đây, cô cũng đang dùng overhead projector ở đây, đang dùng máy chiếu. Được chưa? Tiếp theo, addressing his colleagues. Address là gì ạ? Thuyết trình, đúng rồi. And the colleagues ở đây nghĩa là gì? Colleagues ở đây nghĩa là đồng nghiệp. Nhá. Nếu như mà các em trong quá trình học mà thấy từ mới nào thì các em nhớ dừng băng lại và đi lại từ mới, đúng chưa nào? Đi lại từ mới. Các em thấy là cũng là một cái lợi ích rất là lớn của việc học online, đó là các em được học bài giảng, các em được quyền đó là dừng băng lại bất kỳ khi nào mình muốn để ghi chép. Ở trên lớp có thể là sẽ nhanh và các em không có kịp, nhưng ở đây thì thời gian là của chúng ta, các em có thể dừng băng ghi chép thoải mái. Tiếp tục nhá, tiếp tục nào. Some of the seats are unoccupied. Câu này cực kỳ hay thi TOEIC luôn. Một vài số những cái ghế ngồi á, một vài ghế ngồi, cái seat là ghế ngồi này, unoccupied. Đây chúng ta có từ occupied. Các em để ý cho cô từ occupied này có nghĩa là chiếm chỗ, tức là có người ngồi rồi á thì cái này dùng từ occupied. Và un là một cái tiền tố trái nghĩa, như kiểu happy là vui á, thì unhappy là không vui. Cái occupied của mình là chiếm chỗ, thì unoccupied tức là không có người ngồi, tức là một vài những cái ghế ấy, thì là gì? Không có người ngồi. Ok chưa? Nhá, đây là một số những cụm từ thường gặp của cô mời các em nghe những cụm từ thường gặp này. Các em nên nghe kỹ, cũng như các em cần học kỹ từ mới, bởi vì cuối của cái tiết học ngày hôm nay chúng ta sẽ có một số bài tập để kiểm tra cái khả năng nhớ từ mới của các em. Các em đã thuộc từ mới hay chưa? Cô bao giờ cũng cung cấp từ mới trước, trong đến cuối có bài tập. Nếu như các em chưa học kỹ á, thì đến lát nữa là bài tập chúng ta sẽ không nghe được nhá. Be gathered for a meeting. Be gathered for a meeting. Standing at the podium. Standing at the podium. Facing the front of the room. Facing the front of the room. Speaking into the microphone. Speaking into the microphone. Using the overhead projector. Using the overhead projector. Addressing his colleagues. Addressing his colleagues. Some of the seats are unoccupied. Some of the seats are unoccupied. Be gathered for a meeting. Be gathered for a meeting. Standing at the podium. Standing at the podium. Facing the front of the room. Facing the front of the room. Speaking into the microphone. Speaking into the microphone. Using the overhead projector. Using the overhead projector. Addressing his colleagues.
Addressing his colleagues. Some of the seats are unoccupied. Some of the seats are unoccupied. Ok, một số từ mới đối với em. Dress là mặc quần áo này, và formally là một cách trang trọng. Ok chưa? Hình ảnh chỉ mang tính chất minh họa. Dress formally là ăn mặc một cách rất là trang trọng. Cô Mai Phương cũng gọi là dress formally. Present, trình bày. Từ present thì có rất là nhiều nghĩa. Nếu mà các em đọc là present thì nó có thể mang nghĩa là hiện tại hoặc là món quà. Tôi muốn tặng bạn một món quà. I want to give you a present. Thì lúc ấy nó là danh từ và nghĩa là món quà hoặc là hiện tại. In present, ở hiện tại, đúng không? Nhưng mà với động từ to present thì nó lại mang nghĩa là thuyết trình, trình bày. Em lưu ý nhá. Address, nói chuyện với cũng là thuyết trình. Podium, tức là diễn đàn ở cái bục ấy, cái bục để mình nói. Participant, người tham dự, đúng không ạ? An audience là khán giả. Một người thuyết trình sẽ có audience ở bên dưới. Enter là đi vào, hoặc là register for là đăng ký. Gather, tụ tập. Face, xoay mặt ra hoặc là đối diện với ấy, đối mặt với. Be unoccupied, nghĩa là trống hoặc không có người ngồi. Microphone là mic, đúng không ạ? Overhead projector, máy chiếu này. Colleague, đồng nghiệp. Ok. Đồng nghiệp, máy chiếu, đúng không ạ? Mic. Ok, và các em có thể nghe lại những cái bài cái nội dung usual phrases trong cái chủ đề vừa rồi của chúng ta về meeting, về presentation và về speech. Và bây giờ mình chuyển tiếp sang chủ đề tiếp theo nữa nhé. Chủ đề số 3 trong chủ đề về là chủ đề nhỏ số 3 trong cái bài về office và cô rất muốn gửi đến các em, đó là về những cái tài liệu hoặc là photo tài liệu. Ok chưa? Ở đây là một cái bức tranh của mình, em có thể thấy là có tài liệu rồi là photocopy. Ok. Và cũng tương tự như thế thì những đáp án trả lời thường thường của chúng ta là như thế này. Đầu tiên, she is using the copier, tức là cô đang sử dụng máy photo. The lid of the copier has been closed. Ở đây có một cái từ mới rất hay khi mà với bức tranh về máy photocopy này, đó là the lid. Photocopier lid, tức là cái nắp ạ. Thì em nào đã dùng máy photocopy chưa nhỉ? Hoặc là khi em ra hàng thì em thấy họ hay có nắp photocopy đúng không? Nắp của cái máy đúng không? Cho máy cho sách hay vở vào, xong bắt đầu là cho tài liệu vào đúng không? Xong một đóng nắp lại rồi thì sẽ chạy máy photocopy, đúng chưa? Thì đây the lid of the copier has been closed, tức là cái nắp của máy photocopy thì đã đóng lại. There is a cabinet above the photocopier. Thì có cái từ cabinet cũng rất hay thi. Cái từ cabinet đây thường là cái này dùng từ file cabinet, tức là một cái tủ đựng tài liệu. Thường hay chia ngăn ra, như chia nhiều ngăn. Văn phòng nào có cái đấy, file cabinet. Và chúng ta có giới từ above là ở bên trên. Đôi khi mô tả cái bức tranh người ta có người đấy, nhưng mà người ta không mô tả người mà người ta lại đi mô tả những cái chi tiết khác trong bức tranh. Ví dụ như là trong bức tranh này là có thêm một cái file cabinet là cái này, đúng không? Cái tủ tài liệu này nó nằm bên trên cái máy photocopy, còn chúng không kiểm tả cái bài này. Ok chưa? Và câu thứ tư đó là she is making copies in the room, tức là cô đang photocopy ở trong phòng chứ không phải là cô đang photocopy ở ngoài trời, đúng không ạ? Kể cho em nghe lại cho cô bốn cái đáp án này ạ. Possible answers. She's using the copier. The lid of the copier has been closed. There is a cabinet above the photocopier. She is making copies in the room. Ok, và bây giờ là đến hai đáp án sai. Với bức tranh này, nếu như các em chọn đáp án mà có câu là the man is signing the contract, chắc chắn là sai ngay. Cái câu này nghĩa là người đang ký hợp đồng, sign the contract, ký hợp đồng. Ở đây có ký hợp đồng gì đâu, đúng không? Sẽ là sai ở bức tranh, đúng chưa? Và cái đáp án thứ hai là they are tearing up some sheets of paper. The tear của mình là xé, họ đang xé một số những cái gọi là những cái tờ giấy ấy, sheets of paper, đúng chưa? Đấy là xé thì đáp án này cũng sai đúng không? Chả có ai xé gì cả, cũng chả ai ký hợp đồng. Ok, và bây giờ sẽ đến phần usual phrases, cụm từ thường gặp. Đầu tiên ạ, examining a document. Từ này kết thúc bằng e của e thêm minh ạ. Examine a document tức là đang kiểm tra tài liệu. Thứ hai,
standing by the copier, tức là đứng cạnh cái photocopy. Nó ra mà để có thể photocopy được thì họ sẽ phải đứng cạnh, đúng không ạ? Vậy thì nếu nói về vị trí của một người thì sẽ là người đang đứng cạnh photocopy. Stand by the copier. Câu số 3, handing some paper. Cái từ hand của mình là tay. Ở đây là động từ, tức là đang đưa một cái tài liệu. Looking through the documents, là đang xem qua tài liệu. Look through, được chưa? Cái thứ 5 là making some copies, tức là đang photocopy. Cái thứ 6 là doing some paperwork, tức là ở đây chúng ta có từ paper là giấy tờ và work là công việc. Thì paperwork tức là công việc giấy tờ, tôi đang làm một số cái công việc giấy tờ, đúng không? Công việc giấy tờ có rất liên quan đến rất nhiều việc, có thể là soạn tài liệu, soạn thảo tài liệu, đánh máy văn bản, hay là photocopy, hay là fax hay cái gì đấy, đều là paperwork. Ok. Và cuối cùng the lid gì đấy? Lid là gì ạ? Cái gì đấy ạ? Cái nắp, đúng không? Đây này, cái đây là cái nắp này. The lid of the copier is open, đúng không? Thì cái nắp của một máy photocopy thì đang mở. Có lúc có đang mở không ạ? Đang mở. Lúc trên trước của mình thì nó sẽ là has been closed, tức là đóng lại. Rồi các em nghe lại giúp tôi những cái cụm từ từng cầm này nhé. Examining a document. Examining a document. Standing by the copier. Standing by the copier. Handing some paper. Handing some paper. Looking through the documents. Looking through the documents. Making some copies. Making some copies. Doing some paperwork. Doing some paperwork. The lid of the copier is open. The lid of the copier is open. Examining a document. Examining a document. Standing by the copier. Standing by the copier. Handing some paper. Handing some paper. Looking through the documents. Looking through the documents. Making some copies. Making some copies. Doing some paperwork. Doing some paperwork. The lid of the copier is open. The lid of the copier is open. Ok. Ok. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng ôn tập lại toàn bộ từ vựng mà các em đã gặp phải trong 3 cái chủ đề vừa rồi của chúng ta. Để cùng check lại nhé. Copier, lead, cabinet, paperwork, examine, hand, sign, contract, tear up, sheets of paper. Ok, và bây giờ chúng ta chuyển tiếp sang chủ đề cuối cùng trong cái nội dung về office mà con muốn gửi tới các em. Cái chủ đề tiếp theo đó là về điện thoại, phone. Với một cái bức tranh như thế này, chúng ta sẽ cùng thử xem là có những cái đáp án thường gặp, có thể gặp nào. Đối với bức tranh có một cái điện thoại như này, có cái điện thoại như này, 2 cái điện thoại, đúng chưa? Và chúng ta có cái đáp án có thể gặp đầu tiên, đó là the telephones look similar. 2 cái điện thoại nhìn trông giống nhau. Chúng ta có từ similar là giống nhau. Câu thứ 2, the phones are not in use. Những cái điện thoại này không đang sử dụng. Chúng ta có từ to be in use là đang sử dụng. Các em có thể dùng từ are not being used. Có thể đúng. Nếu là những cái điện thoại này không đang sử dụng. Có đúng bức tranh này không ạ? Có ai đang dùng điện thoại không? Không. Có 2 cái điện thoại trông khá là giống nhau và đều đang khá là nhàn rỗi, họ đang không có ai dùng. There are big numbers on each phone. Có những cái số khá là to ở trên mỗi cái điện thoại này. Số to, nhìn thấy không? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sao không thăng? Nhìn thấy đúng không? Big numbers, ok, chuẩn xác này. Và tiếp theo, the phones are placed next to each other. Tức là những cái điện thoại được đặt cạnh nhau. Thông thường khi toeic thì cô thấy là đáp án này là hay xuất hiện nhiều nhất. Là những cái điện thoại được đặt cạnh nhau. Thì cạnh nhau là cái từ nhau, chúng ta dùng cái từ each other nhé. Là những cái điện thoại được đặt cạnh nhau. Chúng ta sẽ cùng nghe lại của đáp án này. Possible answers. The telephones look similar. The phones are not in use. There are big numbers on each phone. The phones are placed next to each other. Em có nghe được không? Có khó không ạ? Không khó mấy đúng không? Đặc biệt là khi mà mình đã nghe trước các cái từ mới, cô dịch trước nghĩa chúng ta.
thì các em thấy nghe không khó mấy, đúng không ạ? Cái bản chất của việc nghe là như vậy, đó là các em sẽ học trước từ và các em học phát âm, các em nghe trước từ mới. Ít nữa các em làm bài tập kiểu gì các em cũng làm được. Ok. Nếu như các em nghe thấy hai câu sau thì nó sẽ là đáp án sai này. The man is inserting some coins into the machine. Người đàn ông đang thêm, cái từ insert là thêm vào, đang thêm một số những cái đồng xu, những cái coin đồng xu vào trong cái máy. Ở đây có người đàn ông ạ? Không. Một bức tranh không có người tự dưng lôi the man vào, sai luôn, đúng chưa? The man is installing the telephone. Lại thêm the man. Man nào? Man đâu? Người đâu đâu? Chẳng người đâu nào đây, đúng không ạ? Và chúng ta có động từ install, là đang lắp đặt. Người đàn ông đang lắp đặt điện thoại. Đáp án này cũng là đáp án sai. Vì ở đây chả có người đàn ông nào cả, chả có ai đang lắp đặt điện thoại cả. Chỉ có hai điện thoại giống nhau, đặt cạnh nhau và có số ở trên điện thoại đấy. Chả có ai dùng hết. Thì trong bức tranh này, nếu như các em nghe, các em nhớ giúp cô ở toeic part 1 thì các em nghe mà xuất hiện những cái gì mà không có trong bức tranh thì đừng có bao giờ chúng ta làm được. Như vậy là các em không chỉ học điều mới mà cô đang giúp các em có thêm rất nhiều kinh nghiệm trong việc làm bài thi toeic thế nào. Ok nhá. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với một số những cái cụm từ thường gặp trong cái chủ đề thứ tư của mình, đó là điện thoại, phone. Talking on the phone, các em nói chuyện điện thoại. Line up at the phone booth. Ở đây xuất hiện một cái từ rất là hay, cực kỳ hay thi, đó là từ phone booth. Ở phương Tây thì có Việt Nam, whatever, ở đâu cũng hay có phone booth, bốt điện thoại công cộng để chúng ta nhét xu vào, nhét coin vào machine. Ở cái phone booth này chúng ta có thể gọi điện được cho ai đó. Phone booth là cái bốt điện thoại nhá. Thì chúng ta có từ line up là xếp hàng. Ở điện thoại công cộng thì nhiều khi những cái chỗ đông á, là mình phải xếp hàng. Thì chúng ta có từ line up. Using the telephone là sử dụng điện thoại, được chưa? Conducting a phone conversation, cái từ này có nghĩa là mình tiến hành một cái cuộc gọi là hội thoại trên điện thoại, tiến hành một hội thoại trên điện thoại này. Ok. Holding the receiver, cái này cũng rất hay thi này. Cái receiver của mình có nghĩa là ống nghe. Holding the receiver có nghĩa là đang cầm ống nghe, được chưa? Và cuối cùng đó là none of the phones are being used. Ok, tức là không có cái điện thoại nào là đang được sử dụng. Và cái này chính là cái hệ tiếp diễn ở dạng bị động. Về dạng ngữ pháp ấy, thì nó là bị động của tiếp diễn. Đó là are being used, là đang được sử dụng. Và cái này nó cũng giống như lúc nãy có một cái từ mà cô nói chúng ta đó là are not in use, đúng không? Không được sử dụng này. Thì nó sẽ giống như là are being used, và đây là none là không có điện thoại nào đang được sử dụng. Thì cái none này đi với cái being used này nó cũng giống hệt như cái câu lúc nãy là cái câu. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe sư cô sẽ băng đọc những cái từ này như thế nào, các em làm quen một lần nữa với các từ mới xuất hiện trong chủ đề phone. Talking on the phone. Talking on the phone. Lined up at the phone booth. Lined up at the phone booth. Using the telephone. Using the telephone. Conducting a phone conversation. Conducting a phone conversation. Holding the receiver. Holding the receiver. None of the phones are being used. None of the phones are being used. Talking on the phone. Talking on the phone. Lined up at the phone booth. Lined up at the phone booth. Using the telephone. Using the telephone. Conducting a phone conversation. Conducting a phone conversation. Holding the receiver. Holding the receiver. None of the phones are being used. None of the phones are being used. Ok, bây giờ chúng ta sang phần từ vựng. Một số từ vựng chúng ta gặp phải trong chủ đề vừa rồi nhé. Similar, in use, place, be lined up, be being used, conduct, receiver, insert, coin, install. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ cùng luyện tập tất cả những cái từ mới xuất hiện trong tiết học ngày hôm nay. Trước khi chúng ta đến với cái phần rất là hay, bài tập. Thì ở đây chúng ta có một loạt những cái từ. Cô nói luôn với các em nhé. Cái từ này là những từ mà
đã xuất hiện rất nhiều lần ở ngoài hình TOEIC. Mặc dù là một khóa nền để chuẩn bị cho thi thôi, nhưng mà đây là những từ mà cô đã chất lọc ra là những từ cực kỳ thường xuyên xuất hiện luôn. Nên là các em cố gắng là học ngay từ bây giờ để vào khóa TOEIC mình không phải học lại nữa. Ok, và đây chúng ta sẽ nghe, chúng ta đọc theo băng giúp cô nhé. Nghe đọc theo băng những cái từ mới ở đây mà đã có nghĩa rồi, các em học thuộc. Chúng ta bắt đầu ạ. Copier. Make a phone call. Unoccupied desk. Workstation. Do the paperwork. Distribute the papers. File cabinet. Enter the office. Drawing table. Hang up the phone. Hand the paper. Phone someone. View some documents. Look into the drawer. Read through pages. Read from the screen. Address. Office supplies. Face the screen directly. Talk in a discussion. Reach into the cabinet. Attend the conference. Check information. Deliver the speech. Turn the newspaper. Fix the fax machine. Type on the keyboard. Share the office space. Conduct a conversation. Organize the paper. Ok các em, và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần bài tập. Và đây sẽ là bài tập trong tiết học đầu tiên của chúng ta. Các em sẽ làm bài tập, những bài tập sau đây cô sẽ hướng dẫn chúng ta cách làm thế nào sau đây. Và ở tiết sau thì cô sẽ chữa bài tập của ngày hôm nay. Cô hy vọng rằng là các em sẽ làm tốt bài tập này, bởi vì chúng ta đã học hết những cái từ mới ở từ đầu tiết học đến giờ rồi. Bây giờ mình sẽ luyện tập bài tập này. Các em nghe kỹ nhé, có thể là nghe đi nghe lại. Nếu muốn cố gắng làm sao mà để mình có được kết quả tốt nhất trước khi mình bắt đầu cái tiết học tiếp theo. Ok, ở cái bài tập đầu tiên exercise 1 thì các em sẽ nghe và điền từ còn thiếu ở đây các cô. Đấy, chúng ta có 10 câu. Những cái từ này hoàn toàn là những cái từ mà chúng ta đã biết. Có thể là trong tiết học ngày hôm nay hoặc là những từ rất là căn bản trước đây các em đã biết rồi. Nghe và các em điền vào đây nha. Ở đây đều là những cái từ mà những cái câu rất hay xuất hiện ở cái TOEIC. Và số 2, bài này thì gần hơn với bài thi này. Với mỗi một cái câu hỏi trong bài tập số 2 này thì các em sẽ có một bức tranh. Và nó sẽ có 5 đáp án A, B, C, D, E. Thật ra khi thi thì các em chỉ có 4 đáp án thôi. Trong 4 đáp án đó có 1 đáp án đúng. Và ở đây chúng ta có 5 đáp án. Thật khác một tí ạ. Thì đây là bài luyện tập thôi. Có 5 đáp án. Và có thể có nhiều hơn một đáp án đúng. Bài này khó hơn bài đi thật. Khó hơn. Thì tuy nhiên là mức độ khó thì của đề thì dễ, bởi vì đây là chủ đề liên quan đến chủ đề về office và người ta đọc không quá nhanh, và cũng là một bài để kiểm tra cái lượng từ vựng của em. Thì đầu tiên đó là các em nghe và hoàn chỉnh cái câu như thế này. Sau đấy thì soi vào trong bức tranh cho cô, em soi vào trong bức tranh và em xem giúp cô xem là đáp án nào là đáp án đúng, và lưu ý giúp cô là có thể có nhiều hơn một đáp án đúng, có thể có 2 đáp án đúng, có thể có 3 đáp án đúng. Ok nhá, có thể có chỉ có 1 đáp án đúng. Lưu ý xem mình chọn đáp án gì. Và ở đây chúng ta có 6 bức tranh. Ok nhá. Và các em cố gắng làm hoàn thành thật tốt bài tập này. Xong xuôi xong á thì có một cái lưu ý như sau. Là xong bài này là coi như các em hoàn tất bài đầu tiên của khóa học của chúng ta. Observation, course, also listening. Đúng chưa? Có một cái yêu cầu quan trọng hơn đối với tiết học này, đó là các em sẽ phải thu âm lại nhé, cách đọc của tất cả các cái câu á, và các em nghe băng trong tiết học hôm nay. Đây là một yêu cầu đặc biệt của cô đối với những học sinh luyện từ TOEIC. Và để nhớ hơn về từ vựng thì cách quan trọng nhất đó là phải ghi chép. Thứ hai là thu âm lại tất cả những cái từ vựng và tất cả những cái câu mà chúng ta được học trong tiết học hôm nay. Vì hôm nay các em nghe bao nhiêu file audio, bao nhiêu file MP3, bao nhiêu file MP3 thì các em sẽ phải tự mình nhại lại nhé, cách đọc của tất cả các cái file đó. Đấy là công việc của bài tập mình nha. Ok, nhại lại hết tất cả. Và trong quá trình nhại á thì các em phải nhớ luôn cái cách viết của nó, vừa đọc vừa viết xuống luôn. Nghĩa của nó là gì? Đương nhiên là mình học rồi, mình cũng không đọc lại. Đấy, cách đọc và cách viết của nó, nghĩa của nó.
Ok nhá. Và đó là kết thúc cái tiết học đầu tiên của chúng ta về khóa học chuẩn bị cho bài TOEIC listening. Với sự chuẩn bị kỹ càng như thế này thì tôi là chắc chắn là các em sẽ rất là tự tin bước vào khóa học TOEIC, và cũng như là các em sẽ có được kết quả rất cao sau khi học TOEIC của cô với Phương. Thì cô đã có hơn mấy nghìn học sinh đạt trên 800 điểm TOEIC rồi. Yên tâm là chúng ta sẽ có được kết quả rất là cao với sự hướng dẫn của cô trong lớp học.